Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh rau mơ với bột gạo nha. Một món bánh ít với nhân dừa nè. Nhưng mà không có cần dùng bột nếp. Ăn nó ngon và nó có cái độ dẻo dẻo mềm mềm, đặc biệt rất là thơm mùi lá rau mơ luôn. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này nha. Và đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mới nhất miễn phí mỗi ngày. Mình chuẩn bị đây là lá rau mơ. Thì các bạn dùng khoảng 100g ha. Rửa cho sạch xong rồi mình cắt ra cho nó nhỏ nhỏ. Thì nếu không có lá rau mơ này, các bạn dùng cái loại lá mơ lông cũng được. Cắt xong rồi mình cho vô trong cối, mình sẽ xay cho nó nhuyễn. Rây để lược bỏ cái phần xác. Rồi mình lường được là nửa lít nước lá rau mơ. Tiếp theo mình dùng 350g bột gạo, 150g bột năng, khoảng 300g dừa nạo nha. Mình chọn dừa gám á, cái nhân nó mới ngon. Đậu phộng rang cho nó chín. Rang cho nó chín hơi vàng luôn nha, thì ăn nó mới thơm. 200g đường, nửa muỗng cà phê muối. Rồi bây giờ pha bột. Thì cái phần bột năng này thì mình chỉ cho vô phân nửa thôi, còn phân nửa mình chừa lại một chút nữa mình cho vô sau. Cho hết bột gạo vô luôn. Muối thì mình cũng cho vô phân nửa, chừa lại một chút nữa mình làm phần nhân dừa. Đường cho vô khoảng một ít thôi, cho cái bột nó hơi ngọt ngọt. Rồi cho hết nước lá rau mơ vô. Mình sẽ cho tiếp là nửa lít nước lọc nha, cho đủ là 1 lít nước. Thì tổng cộng mình dùng là nửa ký bột, 2 loại và 1 lít nước, gồm nước lá rau mơ và nước lọc luôn. Trộn đều cho nó tan. Xong rồi mình sẽ để đây cho bột nó nở 15 phút nha. Bây giờ thì quay qua đây mình làm phần nhân dừa. Cho hết dừa vô trong chảo. Các bạn sẽ cho cái lượng đường còn lại vô. Muối cho vô luôn. Rồi mình sẽ trộn đều lên để cho dừa nó ngấm đường. Thì mình trộn xong mình để khoảng 10 phút. Bây giờ thì mình đi bóc vỏ cái phần đậu phộng. Các bạn cho nó sạch luôn nha. Quay trở lại dừa. Thì mình để được khoảng 10 phút á. Bây giờ đường nó cũng tan nước ra chút chút rồi nè. Bật bếp lên mình sẽ xên dừa luôn. Xên nhân thì các bạn để lửa nhỏ nha, để cho dừa nó chín kỹ. Mình xên chút á, thì mình thấy đường nó ngấm vô trong dừa nè. Rồi bây giờ cho hết đậu phộng vô. Mình đâm cho nó hơi dập dập ra thì cho vô nhân nó sẽ thơm hơn. Ăn vô hộp đậu phộng nó cũng bùi bùi giòn giòn. Trộn đều lên nữa rồi mình tắt bếp luôn. Bột thì mình để cho nó nở 15 phút, cho vô chảo. Bây giờ mình sẽ đi lấy trùng bột, khuấy đều lên nha, để cho nó những cái lợn cợn mà nó đóng ở dưới đáy thau á. Mình sẽ đảo đều và để lửa nhỏ. Cho vào đây khoảng 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình sẽ đảo đều lên. Bột mà có dầu ăn thì nó không có bị dính á. Lúc này thì các bạn bắt đầu thấy hiện tượng nó hơi lợn cợn nè. Nó đặc lại rồi đó. Và mình tiếp tục đảo cho nó đặc lại luôn. Khi khối bột mà các bạn thấy nó dẻo lại mà nó không còn bột nước nữa thì mình tắt bếp liền. Rồi bây giờ thì mình sẽ tắt bếp và nhắc xuống nha, tại vì trong chảo còn nóng lắm á. Cho cái phần bột năng hồi nãy mà mình còn chừa lại nè, và mình cho vô từ từ. Mình cho bột năng á vô sau vậy nè, rồi các bạn nhồi nhanh tay lên. Trong lúc bột còn nóng á thì nó dẻo lắm, mình nhồi nó cũng dễ nữa, nó không có bị vón cục. Đây mình nhồi một hồi bắt đầu nó dẻo lại nè, và nó quyện thành một khối. Rồi như vậy là được rồi nha. Bây giờ thì để bột ở đó mình đậy lại. Rồi mình đi vo nhân. Mỗi một viên thì mình vo vừa vừa thôi. Xong rồi mình để qua một bên. Lá chuối thì các bạn xé một miếng nhỏ nhỏ ha, không tới gang tay, và một miếng lá áo ngoài thì gấp đôi cái miếng lá ở trong. Và mình làm 2 kiểu nên mình xé thêm một miếng loại lớn hơn 1,5 gang tay.
lấy một viên bột, ấn cho nó dẹp xuống, rồi các bạn cho nhân vô giữa. Đây là kiểu gói bánh ít nè, mình vo cho nó tròn lại, vừa bột vừa nhân là nó ngon. Quấn cái nòng thì mình quấn cái bề láng ở trong, quấn như cái quặng vậy đó. Cho bột vô thì mình sẽ túm thành 4 góc. Rồi bây giờ các bạn sẽ gói nha. Mình phủ cho nó kín hết cái bánh. Và cái đầu này thì các bạn vuốt cho nó hơi nhọn chút thì ra cái bánh ít nó mới đẹp. Và nhìn nó cũng dài hơn nữa đó. Rồi mình sẽ túm vô cho nó sát vô. Vậy là xong cái bánh nè. Và mình sẽ làm thêm một cách thứ hai nữa. Cách này thì đơn giản hơn, chỉ cần một miếng lá chuối thôi, dàn cho nó hơi mỏng ra, rồi cho nhân vô giữa, túm cái phần bột lại cho nó sát vô, rồi mình sẽ cuộn lá. Đối với bột gạo thì nó không có dính nên khỏi cần thoa dầu. Túm cái gốc của cái lá lại, túm cho nó sát ha, rồi mình ốp cái lá lại. Vậy là xong rồi nè. Làm xong hết rồi thì bây giờ các bạn sẽ bắt đầu đi hấp bánh luôn. Và trước khi hấp bánh thì mình bắt sẵn nồi nước sôi, rồi cho những cái bánh vô trong xưởng. Thì các bạn chớt cho nó hơi hở ra để chừa hơi nha. Cái bánh ít rất là đẹp luôn. Và mình sẽ hấp bánh này trong vòng 20 phút. Sau 20 phút thì bây giờ bánh nó chín rồi. Rất là thơm cái mùi lá luôn. Bánh này thì mình sẽ lấy ra và chờ cho hơi nguội chút là mình ăn được rồi. Bánh bột gạo thì cũng dễ, tại vì nó không có bị dính á, nó chóc lóc à. Bánh ít nè, các bạn gói kiểu này á, thì nó không có bị ngã và nó đứng vững. Cái kiểu này thì nó đơn giản hơn nè, mình chỉ cần cuộn lại thôi à. Và cắt ra. Có phần dừa màu trắng ở bên trong, bên ngoài là lớp lá rau mơ màu đen đen. Ăn rất là thơm nha. Và có thêm cái phần dừa này nó béo. Rồi bây giờ thì mình sẽ thử nha. Mời các bạn cùng thưởng thức bánh lá rau mơ hay là bánh bột gạo hấp với nhân dừa. Ngon lắm luôn. Mềm mềm dẻo dẻo. Dừa thì nó béo nè, hòa cùng với cái bột gạo á, mình ăn bánh này để 2-3 ngày luôn vẫn không có bị cứng. Và đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này. Vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày miễn phí ủng hộ mình, và like chia sẻ video nữa nha. Xin chào, hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.